Trước nay trong làng điện ảnh Hoa ngữ, cái tên Thanh Long vốn được biết là ngôi sao bậc nhất, nhắc đến tên ai cũng có một phần phải kiêng nể. Thế nhưng ấy thế mà trong làng giải trí Hồng Kông cũng có một người đàn ông khiến Thanh Long phải quỳ suốt một tiếng xin lỗi. Đó chính là ông trùm hướng Hoa Cường, người khiến cả làng giải trí Hồng Kông, ngay cả Thanh Long, Lý Liên Kiệt phải nể nang vài phần. Sự kiện mới đây thu hút cả làng giải trí Hồng Kông có liên quan đến hướng Hoa Cường, đó là vào tối ngày 17 tháng 12, sinh nhật 70 tuổi của ông trùm hướng Hoa Cường được tổ chức tại Hồng Kông. Buổi tiệc sinh nhật thu hút sự chú ý đặc biệt của truyền thông và có sự góp mặt của nhiều ngôi sao đình đám như Lý Liên Kiệt, vợ chồng Trương Chí Lâm, Trần Tử Đan, Cổ Thiên Lạc, Quang Chi Lâm, Lưu Đức Hoa. Bữa tiệc mừng thọ được tăng trí về so sánh hoành tráng hơn cả lễ trao giải phim của đài TVB. Vi Tiểu Bảo Trần Tiểu Xuân khẳng định đây là tiệc vui của hobby, còn ca sĩ Dương Thiên Hoa tuyên bố có thể vắng mặt trong bất kỳ sự kiện nào, nhưng không thể bỏ lỡ tiệc mừng thọ của anh Hướng. Nhiều người băn khoăn rằng Hướng Hoa Cường là ai mà có thể khiến cả làng giải trí Hồng Kông phải nể nang đến mừng thọ. Thân thế không phải dạng vừa đâu. Hướng Hoa Cường sinh năm 1948 tại Quảng Đông, Trung Quốc. Ông là một trong số 13 người con trai của ông trùm sáng lập ra Tân Nghệ An, một tổ chức xã hội đen khét tiếng ở đất Hồng Kông. Sau này ông tiếp nối nghiệp cha, lên làm đại ca của tổ chức này. Chân dung ông trùm Hướng Hoa Cường thời còn trai trẻ, bên cạnh việc hoạt động trong thế giới ngầm khét tiếng ở đất Hồng Kông, Hướng Hoa Cường còn cùng em trai Hướng Hoa Thắng sáng lập ra công ty giải trí Vĩnh Thịnh vào năm 1990. Từ khi ra đời, công ty này đã sản xuất ra nhiều bộ phim cực kỳ nổi tiếng thời đó như Thần Bài, Châu Nhuận phát đóng vai chính, series phim Thánh Bài, Châu Tinh chỉ thủ vai chính. Sinh nhật ông Hướng có sự góp mặt của các siêu sao. Hướng Hoa Cường từng được mệnh danh là ông trùm điện ảnh Hồng, không ai là không biết tới trong khoảng thập niên 80, 90. Thế lực của ông có thể thao túng làng giải trí xứ Hương Cảng khiến ai cũng phải nể sợ. Các diễn viên còn truyền tai nhau rằng, đối đầu với Hướng Hoa Cường chỉ có con đường chết. Do đó, dù có nổi tiếng đến cỡ nào, chỉ cần Hướng Hoa Cường lên tiếng, đến cả các siêu sao như Châu Tinh Trì, Lưu Đức Hoa, Lý Liên Kiệt đều không dám vắng mặt. Những sự kiện để đời răn đe khắp làng giải trí. Ai cũng biết Thanh Long vốn là một ngôi sao có máu mặt trong làng điện ảnh Hoa ngữ, thế nhưng khi đụng độ với Hướng Hoa Cường, ông cũng phải chịu một cái kết đắng. Sự việc cụ thể là việc ai cũng biết đi và quá cố Mai Diễm Phương đã giúp đỡ Thanh Long rất nhiều trong sự nghiệp, thế nhưng nam diễn viên lại đến muộn trong một buổi lễ tưởng nhớ Mai Diễm Phương. Quá tức giận, Hướng Hoa Cường đã bắt Thanh Long phải quỳ tạ lỗi đến 1 giờ đồng hồ để tạ lỗi với ngôi sao quá cố. Sự kiện này khiến người ta thấy rõ được thế lực đáng sợ của ông trùm này có tầm ảnh hưởng lớn thế nào đến làng giải trí Hồng Kông. Thanh Long từng phải quỳ để thể hiện sự xin lỗi đâu chỉ có vậy, thế lực của Hướng Hoa Cường còn được minh chứng bằng việc muốn gì được nấy. Cụ thể vào năm 2015, một dàn sao hùng hậu gồm Cổ Thiên Lạc, Phạm Băng Băng, Huỳnh Hiểu Minh, Angela Baby được huy động đến chỉ để làm nền cho con trai của Hướng Hoa Cường trong bộ phim Phong Thần bản truyền kỳ. Bộ phim do chính ông trùm này bỏ tiền sản xuất, với kinh phí 300 triệu hộ kinh doanh, hơn 870 tỷ đồng. Dàn sao quy tụ trong Phong Thần bản truyền kỳ không riêng gì Thanh Long, ngay cả Lý Liên Kiệt cũng rất mực nể nang Hướng Hoa Cường, dù bị bệnh nặng cũng phải gắng gượng tham gia. Thậm chí, ngôi sao còn chia sẻ, tôi bị đau ốm nhưng nhất định phải đóng phim Phong Thần bản truyền kỳ do anh Hướng sản xuất. Đó là ân tình của tôi phải trả anh ấy. Những năm qua, tôi luôn muốn cảm ơn anh nhưng chưa có dịp. Trở lại với màn ảnh lần này là nguyện vọng đã thực hiện. Ngoài ra còn có nhiều sự kiện gây xôn xao dư luận khác liên quan đến Hướng Hoa Cường, tốn không ít giấy mực của báo chí như vụ Châu Tinh chỉ bị từ chối nhập tịch Canada do bị Hướng Hoa Cường nhúng tay can thiệp.
Tăng Chí Vệ cũng từng bị Hướng Hoa Cường dằn mặt vì dám ngang nhiên giễu cợt ngoại hình của Dung Tổ Nhi, nữ ca sĩ đang được ông Hướng lăng xê. Chỉ cần những điều ông Hướng không thích, không muốn, không ưng bụng thì tất cả những hoạt động của các ngôi sao dù nổi tiếng đến đâu cũng nên biết điều chấm dứt, tránh hậu quả không tốt về sau. Sinh nhật 70 tuổi của Hướng Hoa Cường với dàn khách mời Khổng Hướng Hoa Cường và Trần Lam là cặp vợ chồng quyền lực của giải trí xứ Cảng Thơm đáng kể hơn đó là trong vòng 2 năm từ 1992 đến 1994, cảnh sát Hồng Kông tiếp nhận hơn 20 vụ án rạc mùi xã hội đen trong làng giải trí như công ty của Từ Khắc bị ném bom, Lưu Đức Hoa bị thu tiền bảo kê, tổng giám đốc công ty điện ảnh Thái Tử Minh bị ám sát, cuộn phim Nhà có chuyện vui của nhà sản xuất Hoàng Lãng Duy bị cướp ngay trước khi phát hành. Tất cả những chuyện này được cho là do Hướng Hoa Cường đứng sau tiếp tay, giúp các nhà chức trách giải quyết nhanh chóng, để giới giải trí đi vào trật tự.